Sau khi Dương Tử rời đi, tình hình của Nhậm Gia Luân và Lưu Học Nghĩa ngày càng trở nên khó khăn hơn. Phải nói tháng này khiến cộng đồng fan vui nhất chính là việc Dương Tử tuyên bố chấm dứt hợp đồng vào ngày 15. Phải nói rằng Dương Tử đã bội thực với công ty, từ đó mở ra một tương lai mới cho mình. Nếu so sánh, Nhậm Gia Luân khiến mọi người cảm thấy khá lo lắng. Tuy rằng kỹ năng diễn xuất thực sự tốt, nhưng vị trí của Nhậm Gia Luân trong Hoang Thủy Thế Kỷ cũng thật sự rất đáng xấu hổ. Anh ấy rõ ràng có tư cách là nhất ca, nhưng lại không được coi trọng. Bây giờ Dương Tử lựa chọn ra đi mà không gia hạn hợp đồng, điều đó sẽ có một chút khó khăn cho Hoang Thủy. Thành thật mà nói, Hoang Thủy đã tạo ra rất nhiều tác phẩm tuyệt vời, nhưng khi các diễn viên bỏ đi, một số bộ phim truyền hình dở tệ đã xuất hiện, và danh tiếng này thực sự ngày càng trở nên tồi tệ. Vì vậy, hầu hết các fan của Nhậm Gia Luân đều hy vọng rằng Nhậm Gia Luân cũng có thể nhanh chóng rời đi. Nếu không, theo cách tiếp cận của Hoang Thủy, tình hình của Nhậm Gia Luân sẽ chỉ càng trở nên khó xử hơn. Các fan vẫn luôn lo lắng cho Nhậm Gia Luân, gần đây đã phát hiện ra một sự thật đau lòng. Hoang Thủy không những đối xử không tốt với Nhậm Gia Luân và Dương Tử mà còn bỏ qua cả Lưu Học Nghĩa. Trước khi Lưu Ly được phát sóng, Hoang Thủy đối với Lưu Học Nghĩa không quá quan tâm. Chỉ cho rằng cậu em trai này có khí chất rất tốt, thật giống như tiên tử bước ra từ trong tranh. Vốn dĩ Hoang Thủy không nhận ra Lưu Học Nghĩa tiềm năng, mà đến khi phát hành Lưu Ly Mỹ Nhân Sát, Lưu Học Nghĩa mới dần được chú ý hơn. Trên thực tế, Lưu Học Nghĩa có ngoại hình đẹp và thực lực, hễ gặp thời cơ thích hợp là nổi tiếng tuyệt đối. Nhưng đáng tiếc là Lưu Học Nghĩa chưa từng có nhân vật chính diện trước hắc ám. Vì vậy, mọi người luôn nhớ rằng có một nam diễn viên trong một bộ phim truyền hình nào đó, nhưng không dễ nhớ tên. Vốn dĩ không có nhiều cơ hội để các vai phụ thể hiện. Một số vai diễn của Lưu Học Nghĩa vẫn rất giống nhau, làm sao mọi người có thể nhớ đến anh ấy. Nhưng điều này không có nghĩa là Lưu Học Nghĩa khó vượt lên. Thứ mà Lưu Học Nghĩa thiếu không phải là sức mạnh mà là cơ hội. Về việc không có cơ hội thể hiện, Lưu Học Nghĩa vẫn có nhiều nét giống với Dương Tử và Nhậm Gia Luân. Dương Tử và Nhậm Gia Luân thì không cần quá lo lắng. Ngay cả khi Dương Tử và Nhậm Gia Luân đã nổi tiếng thì họ không thể kiếm được quá nhiều tài nguyên tốt. Ngược lại, việc phải ra hiện trường cứu hộ, làm lá chắn cho người khác cũng thấy ngại. Tuy thu nhập của diễn viên rất cao, nhưng diễn viên cũng là một nghề vô cùng khó. Một số diễn viên có thể dễ dàng kiếm được hơn 2 triệu tệ một ngày, còn một số thì làm việc liều lĩnh, khó giải quyết được cái ăn cái mặc. Nổi tiếng trong một sớm một chiều, trong làng giải trí không phải là chuyện hoang đường, nhưng chuyện ầm êm lâu ngày cũng là chuyện bình thường. Điều may mắn nhất của Dương Tử và Nhậm Gia Luân là họ đã dùng sức lực của mình để đạt được thành công lớn. Còn Lưu Học Nghĩa vẫn đang bế tắc không gượng dậy nổi, chỉ còn cách một bước nữa là bùng nổ, nhưng xem ra còn lâu mới thành công. Sức mạnh có thể chẳng có ý nghĩa gì, xét cho cùng, diễn viên cần có cơ hội. Khi Dương Tử chấm dứt hợp đồng, nhiều người hâm mộ đã rất vui mừng và cảm thấy Dương Tử đã thoát khỏi biển khổ. Nhưng một khi Dương Tử đã không còn ở Hoang Thủy Thế Kỷ, Lưu Học Nghĩa liệu có được coi trọng hơn? Dương Tử cuối cùng cũng thoát khỏi biển khổ, nhưng Nhậm Gia Luân và Lưu Học Nghĩa hiện tại sẽ còn rất khó khăn. Tôi đã thấy một bạn nhỏ nói rằng Lưu Học Nghĩa có thể sẽ theo sau Dương Tử và cùng với Nhậm Gia Luân, họ sẽ không được coi trọng. Bây giờ nghĩ lại, quả thật là vậy. Lưu Học Nghĩa tuy không bằng Dương Tử, nhưng cũng là một diễn viên giỏi, anh ấy chưa bao giờ được coi trọng. Phải nói rằng thị giác của Hoang Thủy đôi khi rất tệ, rõ ràng là Dương Tử, Nhậm Gia Luân và Lưu Học Nghĩa có kỹ năng diễn xuất tốt và ngoại hình đẹp. Tại sao lại không để ý đến họ? Đối với các diễn viên, thực lực của bản thân quả thực rất quan trọng, nhưng nếu không có cơ hội công bằng, nhiều người thậm chí còn không thể thể hiện được thực lực của mình, chứ đừng nói đến là dựa vào thực lực để trở nên nổi tiếng. Nhìn vào hành vi trong quá khứ của Hoang Thủy, quá khứ của Dương Tử có thể là tương lai của Lưu Học Nghĩa, nhưng Jenny cho rằng một ngày nào đó Lưu Học Nghĩa sẽ có thể chứng minh bản thân và cùng với Nhậm Gia Luân phát triển ở Hoang Thủy Thế Kỷ. Cảm ơn bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Nếu như bạn thích video này thì hãy like, subscribe và nhớ bật chuông thông báo để nhận những video tiếp theo nhé.